let's move to part 3 of language. The first question is, should everyone learn a foreign language? Yeah, I believe so. I think learning a foreign language is challenging, but it's immensely rewarding, making you feel good about yourself. And I think it makes people more intelligent and more culturally sensitive because they learn the concept that they took for granted in their mother tongue aren't necessarily shared by other languages. So learning a new language is learning about its cultures and about a different way of looking at the world. And I think it's something that anybody should experience in their life. What can people do to learn a second language? Well, you need discipline, you need motivation, you need passion, and you need a solid routine. By that I mean, if you really want to learn a new language, you have to commit to a steady routine. So, for example, if you need to learn English, you're better organizing your whole life around learning English, like everything revolving in learning English. Start reading books in English, hanging out at an English cafe where you can do conversation and exchange in English. You better start reading books in English and watching movies in English and everything, like having your whole life revolving around English. Why do some people learn a language well where others don't? I think it comes down to having a good ear, and by that I mean being able to listen to tones and frequency and how things are pronounced, so you can have the sound of that language right, and it will make it easier for you to speak and to mimic, and so that's one thing. Also, having a good memory doesn't hurt, although it all comes down to being able to listen and to hear sounds. I think it's one of the reasons why babies are so good at learning new languages, because first of all, they're all blank slate, and so they don't have any bias from the first language, and also because they are able to detect different sorts of sounds. That adults very much lose that ability as they get older. How should teachers improve the English classes? There are so many things to maximize the input of English in a class. And that's the first thing, and that's very logical. So an English class should be in English 100% of the time, not in the student's first language. Also, a lot of pair work, a lot of different activities, and a lot of fun in the class. All these things will help with the experience of learning English. Yeah, so that's it for our topic part 3. Now let's analyze a little bit about our questions and answers. Should everyone learn a foreign language? Mọi người có nên học ngôn ngữ nước ngoài hay không? Thì bây giờ mình sẽ có thể nói về những cái phần lý do tại sao mình lại nghĩ là mọi người nên học tiếng nước ngoài, đúng không? Và có những điểm gì khác biệt khi mà mình học tiếng nước ngoài ở đây. Right, so it's immensely rewarding. Tức là nó rất là, dù học tiếng nước ngoài rất là khó, rất là challenging, thử thách, nhưng mà it's immensely rewarding. Thì cái từ rewarding ở đây có nghĩa là rất là xứng đáng, đúng không các bạn? Còn từ immensely là một từ nhấn mạnh vào, rất là xứng đáng luôn á. Make you feel good about yourself. Make somebody feel good about yourself là làm cho ai đó cảm thấy tốt về bản thân mình hơn, cảm thấy bản thân mình đang ngày càng tốt lên, hoàn thiện hơn. Thì mình sẽ dùng cụm từ là make you feel good about yourself. Make you more culturally sensitive. More culturally sensitive là làm cho mình kiểu có khả năng kiểu nhạy cảm về văn hóa hơn. Tức là ví dụ như mình tiếp xúc nhiều với người nước ngoài chẳng hạn, mình sẽ hiểu văn hóa của họ là phải làm như thế này, làm thế kia. Mình hiểu ngay mà không cần ai đó giải thích, thì người ta gọi là culturally sensitive. Mình nhạy cảm về văn hóa hơn này. They learn the concept they took for granted. Take something for granted có nghĩa là coi cái điều gì đó là tất nhiên. Ví dụ như là những cái quy tắc, những cái quy tắc này, những cái định nghĩa mà họ coi là điều đương nhiên trong ngôn ngữ chính của họ, trong ngôn ngữ gốc, trong ngôn ngữ mẹ đẻ của mình, thì sẽ không giống như là những ngôn ngữ khác. Tức là những cái ý tưởng này, những cái suy nghĩ trong ngôn ngữ chính, trong ngôn ngữ mẹ đẻ của mình thì không hề giống ngôn ngữ khác một chút nào. Ví dụ như là trong Việt Nam mình thì hay ăn, ví dụ như là concept bình thường sẽ là ăn sáng chẳng hạn, thì sẽ là một bữa sáng từ 7 giờ. Nhưng mà với concept của nước ngoài thì ăn sáng có thể là brunch, có thể là từ 10 giờ sáng đến tận 12 giờ trưa đấy chẳng hạn, đúng không? Đấy thì người ta sẽ gọi là the concept they took for granted in the mother tongue aren't necessarily shared by other languages. Right.
Vậy nên là cái việc học ngôn ngữ mới là việc học gì? Learning its culture, học về văn hóa của nó, đúng không? A different way of looking at the world, một cách khác để các bạn nhìn về thế giới này chẳng hạn. Right. Câu hỏi thứ hai này, what can people do to learn a second language? Làm cách nào để mọi người có thể học được ngôn ngữ thứ hai? Thì mình sẽ bắt đầu đưa ra những cái tip, ngoài những cái phần tip trong phần sample trên ra, thì mình có thể đưa ra những cái việc nhỏ hơn để mình có thể practice English. Ví dụ như đầu tiên là you need discipline, tức là các bạn sẽ cần gì đây? Cần một kỷ luật thép, đúng không? Discipline, motivation, cần có một động lực này, passion, cần có đam mê này, a solid routine. A solid routine ở đây là gì? Tức là cần có một thói quen rất là thói quen hàng ngày luôn, và thói quen lặp đi lặp lại, liên tục được lặp lại, liên tục được thực hiện, thì người ta gọi là solid routine. You have to commit to a study routine. Commit to a study routine tức là các bạn sẽ phải luôn luôn rất là nghiêm khắc với bản thân mình là phải có một thói quen học tập như thế nào mỗi ngày. Và nghiêm khắc với bản thân mình thì chính là một commit to something, tức là các bạn sẽ luôn luôn cam kết với một điều gì đó, cam kết với một thói quen học. Tức là mình kiểu luôn luôn chăm chỉ và luôn luôn kiên trì với một thói quen học nào đó, đúng không? You better organizing your whole life around learning English. Tức là các bạn sẽ phải sắp xếp cuộc sống của mình làm sao mà nó chỉ có xoay quanh việc học tiếng Anh thôi. Tức là mọi khía cạnh trong đời sống của mình đều là xoay quanh việc học tiếng Anh. Organizing your whole life around something. Ví dụ như đọc sách này, hang out at English cafe, có nghĩa là mình sẽ đi hẹn hò chém gió với bạn bè ở những cái quán cà phê nói tiếng Anh, đúng không? Or so that you can exchange in English, là các bạn có thể trao đổi bằng tiếng Anh này. So yeah, so in short, at the end of the day, everything like having your whole life revolving around English. Revolving là đây là các bạn, và revolve là xung quanh, xoay quanh xung quanh một vấn đề gì đó. Thì là cả làm cho cuộc sống của các bạn chỉ có xoay quanh việc học tiếng Anh thôi. Đó, xoay quanh nhá, revolving. Question number 3. Why do some people learn a language well while others don't? Tại sao một số người lại học ngôn ngữ nước ngoài tốt hơn và người khác lại không học tốt bằng như vậy? Thì mình có thể đưa ra những cái lý do là tại sao một số người lại học tiếng Anh tốt, đúng không? Thì ở đây mình có một cụm từ như sau này. Mình có thể đưa ra hai lý do. Lý do thứ nhất, it comes down to something. Comes down to something có nghĩa là the most important thing of something is, phần quan trọng nhất của cái gì đó là gì. Đó, ví dụ như là để học một ngôn ngữ tốt thì phần quan trọng nhất là phải có một cái tai nghe rất là tốt. Thì mình nói là learning a language, well, it all comes down to learn a better, to be very good at a language. It all comes down to having a good year. Comes down to, và sau đó các bạn sẽ cộng với một cái lý do là làm việc gì đó để rất là thành công. Comes down to nhá. Hoặc là boils down to, cái từ nước sôi đó các bạn, boils down to something. And by that I mean is a filler. Các bạn sẽ bắt đầu giải thích cụm từ đằng trước, nó cũng gần như là từ I mean thôi. Listen to tones. Tones ở đây là nghe được những cái tông giọng khác nhau này. And frequency là cái tần suất, tần số như thế nào. Tức là có những từ sẽ phải đọc chậm, đọc thấp hơn, những từ đọc cao hơn, như kiểu trọng âm đó các bạn, trọng âm phải lên xuống, intonation phải lên xuống, đúng không? And how things are pronounced. How things are pronounced là mọi thứ được phát âm như thế nào. Đó, phải nối âm này. Connected speech, nối âm như thế nào. Intonation là lên xuống giọng như thế nào. Right, so like rhythm, tức là cái giai điệu của để nói tiếng Anh như thế nào chẳng hạn. Easier for you to speak and mimic. Mimic ở đây là kiểu bắt chước, nhại lại. Thì nó bằng với từ shadow mình dùng trong phần sample part 2 đó các bạn. Having a good memory doesn't hurt. Having a good memory là phải có một trí nhớ tốt, đúng không? Để mình còn học lại các từ vựng đã học chứ, đúng không? Doesn't hurt. Doesn't hurt ở đây là một cách nói khác để nói là nó cũng đóng góp vào việc các bạn sẽ làm các bạn nghe tốt hơn, học tiếng Anh tốt hơn. Having a good memory doesn't hurt. Again, we see the phrase comes down to something, which means something is the most important thing of something. Right. Why babies are so good at learning new languages. Ở đây thì đó chính là mình đưa ra một ví dụ tại sao trẻ con lại học tiếng Anh tốt hơn người khác. Và đây trẻ con cũng là một đối tượng mà học tiếng Anh, learn a language well than others, better than others, right? Thì we talk about babies. Babies are very good at learning a new languages because why? Because they all blank slate. All blank slate. Blank slate là như kiểu là một cái tờ giấy trắng á. Họ là những người là những tờ giấy trắng và rất là dễ học, dễ tiếp thu những điều gì đó mới. Okay? So they don't have any bias from the first language. Bias, từ này đọc là bias nhá, không phải là bia nhá. Bias có nghĩa là chúng không có những cái định kiến gì về từ ngôn ngữ thứ nhất cả.
Nó không có định kiến gì, không bị ảnh hưởng gì quá nhiều từ ngôn ngữ thứ nhất. Ví dụ như chúng ta học tiếng Anh đúng không? Chúng ta phải có cái quy tắc là nói tiếng Việt chúng ta không hay bật hơi âm cuối, thì bây giờ chúng ta chuyển sang tiếng Anh cũng vậy, rất không có thói quen hay bật âm cuối cùng của từ tiếng Anh ra, thì trẻ con nó không bị cái bias như vậy. Đây là những cái định kiến, những cái định kiến là những cái suy nghĩ từ trước đã có sẵn rồi, người ta gọi là bias. So they're able to detect different sounds of different source of sounds. Detect, which means they can figure out, chúng có thể phát hiện ra đúng không? Những cái nguồn âm thanh khác nhau. Đấy, như là kiểu người ta kết thúc từ như thế nào, chúng hoàn toàn thể phân biệt ra và chúng sẽ bắt chước như vậy. Right. So that adults very much. Các bạn có thể nhấn mạnh bằng cụm từ very much. Lose something, very much. I very much love you. I very much lose my job. Alright. That sort of thing, yeah. Lose ability to do something là mất cái khả năng làm gì đó, mất khả năng kiểu detect different source of sounds is when they get older, right? Number 4, how should teachers improve English classes? Là làm cách nào để giáo viên có thể cải thiện những lớp học tiếng Anh đúng không? Thì ở đây trong câu trả lời thì chúng ta có thể coi như chúng ta là giáo viên chẳng hạn, và chúng ta sẽ có những expect gì về lớp học tiếng Anh. Thì ví dụ như ở đây thì cô sẽ đưa ra 2 ý kiến. Một là phải nói tiếng Anh 100%. Thứ hai là sẽ phải có những cái hoạt động nhóm và thật là nhiều hoạt động trong lớp để các bạn có thể thấy thích việc học tiếng Anh. Thì hoạt động đầu tiên nhé, maximize the input of English in a class. Maximize là làm tối đa đúng không? Mình có từ min max đấy. Thì maximize là làm tối đa cái the input of English là cái đầu vào của nói tiếng Anh trong lớp, tức là cái lượng nói tiếng Anh trong lớp. Input nhá. Mình có output là đầu ra, input là đầu vào. That's the first thing, is that's very logical. Là việc này rất là logic thôi, rất là hợp lý thôi. So an English class should be used in English 100% of the time. 100% of the time tức là 100% lúc nào phải nói tiếng Anh. And not in the student's first language. Và không phải sử dụng trong tiếng ngôn ngữ mẹ đẻ của học sinh đúng không? Thì ngôn ngữ mẹ đẻ mình có 2 cách nói, một là my first language is or my mother tongue is. You can say like not in the student's first language, or you can say not in the student's mother tongue. Also, which means you give another opinion or another idea, is a lot of pair work. Another pair work có nghĩa là rất là nhiều hoạt động nhóm đúng không? A lot of activities, rất là nhiều hoạt động khác nhau, a lot of fun, the class. And all these things will help with the experience of learning English. Tức là tất cả những việc này sẽ giúp cho cái trải nghiệm tiếng Anh tốt hơn chẳng hạn. Right, so that is some way that you can improve English class.